Tại nhà Milad, một câu chuyện mới bắt đầu sau khi Alisa được đưa đến bệnh viện. Ánh nắng chiếu rọi khắp sân nhà, những diễn biến tiếp theo đang âm thầm mở ra. Mặc dù vừa trải qua một trận sóng gió trong gia đình, nhưng lúc này nhờ sự xuất hiện của Luca, không khí lại dường như ấm áp hơn đôi chút. Sau khi Milad đưa Alisa đến bệnh viện, Luca liền dắt Zainab đến nhà Milad để giúp đỡ. Khi Halina nhìn thấy Luca, gương mặt cô lập tức nở nụ cười rạng rỡ. Luca giống như một tia sáng ấm áp, mang đến một sắc màu khác biệt. Trong bầu không khí có phần nặng nề này, không chỉ đến tay không, Luca còn chu đáo mang cho bọn trẻ rất nhiều đồ ăn vặt. Khi bọn trẻ nhìn thấy những món quà đầy màu sắc, chúng reo hò vui sướng và chạy ùa đến bên Luca, miệng ríu rít nói lời cảm ơn. Luca mỉm cười xoa đầu đứa nhỏ này, rồi lại trêu đùa đứa khác. Căn nhà bỗng chốc ngập tràn tiếng cười. Mối quan hệ giữa Halina và Zainab vốn rất tốt. Hai cô vừa gặp nhau đã có vô số điều để trò chuyện. Họ nhanh chóng cùng nhau vào bếp nấu ăn, vừa chuẩn bị nguyên liệu một cách thuần thục, vừa chia sẻ những câu chuyện đời thường. Sự phối hợp giữa hai cô vô cùng ăn ý, không khí trong nhà trở nên nhẹ nhàng và ấm cúng hơn, dường như mọi nỗi buồn đã được tạm thời gác lại. Luca lúc này đang ở trong nhà, chơi cùng lũ trẻ. Bọn trẻ quây quần bên Luca, lắng nghe anh kể về những câu chuyện kỳ thú ngoài thế giới. Lũ trẻ nghe say mê không rời mắt, ánh mắt chúng ánh lên sự tò mò và háo hức. Luca thỉnh thoảng lại trêu đùa bọn trẻ, cùng chúng chơi đủ trò vui. Trong nhà vang vọng tiếng cười và tiếng reo hò của bọn nhỏ. Giữa lúc bận rộn, Luca và Helena ngồi lại trong căn nhà nhỏ, trò chuyện. Vẻ mặt Luca chợt trở nên nghiêm nghị. Anh nói với Halina, thật ra mẹ anh, Asula và cha Hola vốn cũng muốn theo đến trang trại này. Mẹ anh luôn mong muốn được ở bên gia đình nhiều hơn, còn bố thì lại vô cùng tò mò về cuộc sống ở trang trại. Nhưng Luca cuối cùng vẫn từ chối lời đề nghị của họ. Halina tròn xoe mắt kinh ngạc, cô thốt lên, anh từ chối là đúng rồi. Cô nói đầy cảm xúc, nếu họ thật sự đến đây. Vừa tiễn Alisa đi bệnh viện xong, lại đón thêm hai người còn rắc rối hơn cô ấy, thì cuộc sống này thật chẳng thể yên nổi. Cả căn nhà chắc chắn sẽ bị họ làm đảo lộn hết lên mất. Luca thở dài đầy bất lực. Anh nói tiếp, giờ anh thật sự không biết phải làm sao với mẹ, Asile và Hola nữa. Halina gật đầu đồng cảm. Cô nói nhỏ, Alisa đã khiến cả nhà rối tung lên rồi, nếu thêm họ nữa thì bọn mình e là chịu không nổi. Sự xuất hiện của Luca tạm thời mang lại cho nhà Milad một chút hơi ấm và tiếng cười, nhưng chuyện của Alisa cũng ảnh hưởng từ Asile và Hola, giống như cơn bão ngầm đang chờ bùng phát, bất cứ lúc nào cũng có thể phá vỡ sự yên bình này. Thế liệu Halina và Luca có thể giữ vững mái ấm này không? Thời gian sẽ là câu trả lời duy nhất. Câu chuyện về họ và gia đình này vẫn sẽ còn tiếp diễn. Một lát sau, người cha già kéo thân thể mỏi mệt trở về nhà. Vừa bước vào sân, ông liền nhìn thấy bóng dáng quen thuộc của Luca. Trên khuôn mặt ông bất giác nở một nụ cười nhẹ. Trong những ngày gia đình còn nhiều sóng gió, sự xuất hiện của Luca chẳng khác nào là tia nắng ấm áp, soi sáng lại căn nhà vốn đã trĩu nặng u buồn. Người cha già chào Luca bằng giọng nói hiền hòa. Sau đó ông thay bộ quần áo lao động, rồi chuẩn bị đi chăm bầy ong của mình. Đó là niềm vui giản dị mà ông luôn trân trọng, cũng là cách ông âm thầm đóng góp cho gia đình. Không phô trương, chỉ là sự tận tụy lặng lẽ mỗi ngày, một tình thương bền bỉ mà không cần lời nói. Cùng lúc đó, Luca cũng chẳng ngồi yên. Anh nhìn thấy những người thợ đang làm việc vất vả dưới trời nắng gắt, mồ hôi thấm đậm áo họ, khiến lòng anh dâng lên một cảm giác ấm áp khó tả. Anh quay người trở lại nhà, lấy bình trà đã chuẩn bị sẵn từ sớm, rồi vội vàng bước ra hướng công trường. Đến nơi, Luca thấy mọi người đều đang chăm chú làm việc, trên khuôn mặt hiện rõ nét mệt nhọc, nhưng trong ánh mắt họ vẫn ánh lên sự kiên định và bền bỉ. Luca mỉm cười tiến lại gần từng người, trao tận tay họ những chén trà mát và nói nhỏ, mọi người vất vả rồi, nghỉ tay uống miếng nước nhé. Các công nhân nhận lấy trà, ai nấy đều cảm động gửi lời cảm ơn. Nụ cười rạng rỡ nở trên khuôn mặt rám nắng, trong ánh mắt tràn đầy sự quý trọng và tin tưởng dành cho Luca. Khi phát trà,
anh cũng tranh thủ trò chuyện cùng họ, hỏi han tình hình công việc và sức khỏe từng người. Các công nhân cũng vui vẻ đáp lại, kể cho anh nghe vài câu chuyện nhỏ trong ngày. Tiếng cười nói vang vọng khắp công trường, không khí bỗng trở nên nhẹ nhàng và đầy tình người. Giây phút ấy, mọi mệt mỏi dường như tan biến, chỉ còn lại tiếng cười và sự ấm áp giữa những con người lao động. Một khoảnh khắc nhỏ nhưng chan chứa nghĩa tình, khiến cả không gian như được xoa dịu hoàn toàn. Trong buổi chiều ấy, tất cả mệt nhọc dường như đã tan biến trong nụ cười chân thành, tựa như mặt trời cũng vì họ mà rực rỡ hơn một chút. Người cha già đặt xuống dụng cụ trong tay, từ tốn bước đến bên Luca. Ông vỗ nhẹ vai anh, rồi nói: Luca, con làm rất tốt. Luca ngẩng đầu lên, nhìn khuôn mặt đầy nếp nhăn của người cha già. Trong mắt anh ánh lên những giọt lệ xúc động. Anh hiểu rằng sự thấu hiểu và tin tưởng của cha chính là nguồn sức mạnh để anh tiếp tục bước đi. Trong gia đình này, ai cũng đang cố gắng vì hạnh phúc chung, vì tương lai tốt đẹp hơn. Dù cuộc sống vẫn đầy khó khăn và thử thách, nhưng chẳng ai chịu buông xuôi. Mọi người vẫn ngày đêm nỗ lực không ngừng. Người cha già gánh vác trọng trách giữa những áp lực gia đình. Dù mệt mỏi, ông vẫn kiên định với công việc của mình. Bằng đôi tay cần cù, ông tạo nên giá trị cho mái nhà nhỏ, âm thầm dựng xây tương lai. Còn Luca thì dùng tấm lòng nhân hậu và nhiệt huyết sưởi ấm trái tim của từng người thân trong nhà, để căn nhà ấy lại tràn đầy sức sống và niềm vui. Halina đang tất bật trong căn bếp nhỏ. Cô chuẩn bị một bàn ăn thịnh soạn, chờ đợi mọi người trở về sum họp. Lũ trẻ nô đùa ngoài sân, tiếng cười giòn tan vang vọng khắp khu vườn, như kể về niềm hạnh phúc giản đơn. Cuộc sống dường như bỗng trở lại yên bình và đẹp đẽ. Chuyện của Alisa tạm thời được gác lại. Ai nấy đều trân trọng giây phút đầm ấm hiếm hoi này, nhưng trong sâu thẳm, họ đều hiểu rằng những mâu thuẫn vẫn chưa thật sự kết thúc. Chuyện của Alisa vẫn còn là nỗi bận tâm, và khi Luca cùng Asila và Chahola có thể lại kéo theo những thử thách mới, nhưng họ tin rằng chỉ cần cả gia đình đồng lòng thì không có khó khăn nào là không thể vượt qua được. Dù rằng phía trước vẫn còn nhiều khó khăn và thử thách chưa biết đến, nhưng họ tin rằng chỉ cần cả gia đình cùng nắm tay nhau tiến bước thì chắc chắn có thể tạo dựng nên một mái ấm trọn vẹn và hạnh phúc. Trong ngôi nhà tràn đầy tình yêu và hy vọng ấy, mỗi người đều đang nỗ lực vì ước mơ riêng của mình, không ngừng cố gắng từng ngày. Bằng chính hành động và tấm lòng chân thành, họ đã cho thấy ý nghĩa thật sự của hai chữ gia đình. Đó là sự thấu hiểu lẫn nhau, sự nâng đỡ khi người kia yếu lòng, và tình yêu thương không bao giờ cạn. Dù con đường phía trước có gian nan đến đâu, họ vẫn sẽ kiên định cùng nhau bước tiếp, bởi vì ngôi nhà này chính là bến cảng bình yên mãi mãi của họ.